Ôi, lâu lắm mình cũng không được thái chuối cho hai con gà ăn này. Nên mình thái một ít cho nó ăn. Mà mẹ sáng nay đi cũng dặn mình bảo sang nhà bác chơi. Không biết bao giờ mẹ mới về. Mẹ bảo mình là thôi không phải đợi mẹ nữa. Nếu mà muộn thì cơm nước cơm nước trước. Này, này mình thái chuối với gà ăn xong chắc có lẽ mình lấy ít cải dưa đi lên trên bán. Dù gì hôm nay mẹ cũng không ở nhà. Mẹ về thì cũng được một thời gian rồi. Lâu lâu cho mẹ đi đâu đi đây đó cho nó khuây khỏa. Hai con vào ngày chắc đủ ăn rồi. Ôi trời, hai con này bấm này cho nó ăn thoải mái. Nọ trồng ít ốc cải mà con gà nó sống ra nó ăn hết lá luôn. Đây bé tí. Tỉa cái bé gà này cứ để cho con gà. Để cho con gà. Mình cắt như này cũng vừa tầm, không để lâu nó lại già. Vừa tầm đi bán.
Mình đã tự trồng này không thuốc không sao này, con sâu nó toàn ăn lá. Hôm nọ đi chợ cứ tưởng có giống rau này mình lấy về trồng. Ông ấy hay là mình đi muộn quá ông bán hết. Không có giống, không có hạt. Thêm một hàng hai hàng thôi. Nhiều tí là thì không lại không được hết. Sâu. Mới ăn, em ăn thoải mái này. Lên đóng cửa đã quên.
sữa cơ mà. Mua thịt cá đâu, mua thịt cá mua sữa. Này, chơi nó làm gì? Người ta nó tẻ được mãi người ta Ừ, 4 cân bà. Cháu để đây với bà. Đây này bà đã tiền đó cho. Cháu đi luôn nha bà. Mày có hôm nay đi không phải ngồi bán, giao cho quán họ làm rau xưa rất là nhanh. vừa vượt qua nói thật thành phố hiện tại tí để nó xong mọi cái đồ về đây xong là làm một mâm ở đây thôi. bát to nhỉ Chơi đâu đâu ơi cho tôm cho nó gần đấy không vui đó, không vui, không vui đó. Quen thì cách đấy mới quen cái Phở đây. Cái gì đó? Đâu á? Đâu phải thôi, con bắt. Bắt được không đó?
Đấy. Wow. Từ tóc thôi. Rồi về đến nhà là cơm chín rồi làm Hám mồm này, hám mồm này, hám mồm này. Hám mồm cho bảo ông bón, ông bón đi, ông bón. Nào nào nào, hám mồm. Đấy, ông giỏi hơn con đấy. Đấy, con giỏi hơn ông nhỉ. Ấy da, con giỏi hơn ông đấy. Đấy, thế đấy nè. Ấy im im. Nào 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 chơi. Chơi. Ấp vô. Đấy, thế này mà nhỉ. Giỏi. Đấy đấy. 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 là cái tay Đấy, có người đó. Bèo nó cháu chưa bèo. Đâm nhau nào chứ. Gì đâu. Cháu nó đấy bạn. Vô tuyến đi. Tuyến có người chứ. Đây xe cậu cho cái chi thôi. Nào, chơi nào một miếng ấy giả một quấy chơi á quấy đấy một miếng đấy thế này mà nhỉ đấy thế này còn giỏi hơn ông giỏi nhỉ anh giỏi nhỉ ngon nhỉ vì Hôm nay mình đi bán rau về vẫn còn sớm. Ở kia hình như có một khóm chuối, không biết có chuối không, hay là mình ra đấy hỏi xem, nếu mà có thì mình lấy đi bán. Giờ vẫn còn sớm, lấy đi bán chắc vẫn không muộn đâu. Qua đấy mình hỏi nếu mà có chuối không, đi hỏi chị mẹ. Thì tốt thật, không biết có buồn không. Gần chỗ con gà này, đi nhận tốt thật. Nó này có một buồng này, mà rất là ngon. Buồng này mình đi ra chắc lấy được 9 người thì sao, không bao giờ biết đi nhà có bán không, thì mình cứ sang hỏi xem có bán không thì mình lấy đi giao thôi. Hôm nọ mình đi giao cho cái chị làm bánh chuối, bảo hôm nào có thì cứ lấy sang cho chị. Hôm nay mình tiện mình cũng lấy sang cho chị nếu mà được. Chị ơi, em chào chị ạ. Vâng, mấy buồng chuối này phải là chị không ạ? À có ạ. Thế chị bán không chị? Có. Vâng, nhưng mà chị bán phải bớt lại cho em nhé. Vâng. Rồi, em chào em trả cho chị. Vâng. Hơi khó đấy. Thôi mình cứ thử đặt xem có được không. Quả chín rồi mà cái con gì ăn. Ủa, không phải nặng thật.
dài vừa nặng nữa. Kiểu như vậy. 15 lại. Cái khung chuối này dài thật. Lấy cá ra mình không tính nữa. Chuối này không đặt vào cùng được. Sao ở đây? Bác đi cho nó nhanh. Em bán nào đấy? Em bán cho bộ chị ạ. Bộ này bao tiền? Cái này là em bán 100.000 chị ạ. Chị nào cần một bộ chắc luôn. Chị lấy để phát hơn ạ. Cũng vội quá không kịp làm dẹp rồi mình lên trên kia sửa xe lăn đi làm. Lắm nhưng mà một ngày gỗ chưa đủ chuyến xe, thôi anh em thì cũng cố gắng, bộ mình cũng đang khai thác ở trong đồi kia đủ chuyến thì xong là bốc một chuyến nữa nghỉ Tết luôn. Này mua cái đồi nó xa, xong là khai thác khó quá, đường đi cũng vất vả nữa nên gỗ ra cũng hơi chậm, không đủ gỗ bốc đi xuôi cho. Đàn là mình cũng bận rộn quá, không được sang trang trại xem em Hồng lên làm đấy nào và thăm em ấy. Lâu lắm rồi không được gặp em ấy. Em ấy đã đến làm xong công việc trang trại rồi nhưng mà không biết em ấy về chưa hay là vẫn còn ở bên đấy. Em Hồng hôm nọ cũng mua điện thoại, bây giờ mình tự gọi em ấy xem
em ấy đã về chưa hay vẫn chặt chặt. Nếu mà em ấy chưa về thì mình xuống đón em ấy qua nhà mình dọn dẹp ít đồ trong nhà mình hộ mình cái. Ai giống như Phong gọi vậy? Alo. Ô không à? Dạ. Vâng ạ. Thôi em đến trang trại chưa hay là chưa đến em? À em đến trang trại rồi à? Em làm xong việc chưa em? Trang trại em thì cũng làm xong hết công việc rồi anh ạ. Em cũng chuẩn bị đi về. Em làm xong việc rồi à? Thế em đi đến đâu rồi? Em đến khu quán chỗ khu chợ đấy gì? Bây giờ em đứng đấy chờ anh tí, anh xuống đón em, anh nhờ em chút việc. Anh gọi về em có việc gì không anh? Anh gọi cho em là bảo nhờ em một chút là sang anh xuống đón em sang bên nhà giúp anh dọn dẹp ít đồ ở nhà được mà. Em đứng đấy nhá, anh xuống luôn đây. Rồi. Nhá, anh xuống luôn đón em luôn. May quá cô Hồng chưa về nhà, thôi mình đi đón em Hồng đó. Bây giờ kịp sợ em ấy chờ lâu. Phong gọi mình bên này gọi mình làm việc thì mình cứ ở đây đợi anh ấy. Hôm nay là mình còn chưa về đến nhà. Em chạy lâu em. Dạ cũng một lúc thôi anh ạ. Lúc đấy em thì cũng thấy hàng đi bán anh ạ. Em làm đấy là đi bán về nhà luôn. May là anh gọi. Còn chỗ trang trại thì em cũng làm xong hết công việc rồi anh ạ. Anh cũng bận quá nên không có thời gian ra nhà trả. Thì hôm nọ em cũng nghe cô bảo rồi anh ạ. Bò mẹ bây giờ một mình nó có chịu ăn, nó có kêu không em? Dạ lúc đầu thì cũng thấy kêu anh ạ. Hai ba năm nay thì cũng thấy kêu nữa. Chắc nó cũng nhớ con. Chắc nó nhớ con của nó. Nhưng mà em thì cũng biết từ anh phải bán bò con để Còn bò con thì em trai thì nó bảo nó để lại cho nó thì nó mua về nó làm giống này. Thì nó thấy con bò nó to nó mập này nó thích thì họ mua về làm giống nên tôi cũng để lại cho nó. Thì, định đổi con bò sang ngang lấy trâu mai anh cũng thì anh cũng nuôi bò. thì anh định mẹ định bò mẹ chờ. Mà anh thì con bò mẹ đấy anh đổi lấy trâu. Em lên xe đi xong lên anh tí nữa anh em nói chuyện sau. Vâng ạ. Dạo này cũng gần cuối năm rồi, chắc việc của anh cũng bận lắm anh nhỉ? Thì cuối năm thì cũng hơi bận em. Cũng làm mà tranh thủ cho anh em trong kia làm tiền ra một chuyến là đủ xe may hết chơi này.
biết có kịp không? Dạ vâng. Cũng gần Tết rồi, chắc cũng làm 2-3 ngày nữa cũng nghỉ. Dạo này anh cũng mua cái đồ nó cũng làm rồi vất vả, đường nó đi lại nó xa quá, khai thác lấy gối ra nó chậm. Anh cũng điện cho mẹ bảo sang lấy ngô, biết mẹ anh sang. Dạ có anh ạ. Thì anh thấy mẹ anh gọi cho anh và bảo mẹ anh sang lấy ngô, xong là đi về thì va chạm giao thông với họ thì cũng may là lúc đấy em qua để gặp mẹ anh thì cảm ơn em đã giúp đỡ mẹ anh. Có gì đâu anh, thì hôm đấy thì em cũng đi làm về thì thấy cô với một anh đang cái cọ qua lại với nhau anh ạ. Thì em qua đấy thì em cũng vô tình vào đấy em hỏi cô thì cũng biết là đầu đời câu chuyện như thế nào. Chắc có lẽ là ông kia sai anh ạ, vì ông kia đi không đội mũ nữa. Anh cũng bảo mẹ thì lấy ít ngô về trong ngăn cho vịt ở nhà anh trai ấy. Thì mẹ anh sang lấy, anh mà anh bận quá không lấy về cho mẹ được. Thế cô giờ có đau nhiều không anh? Mẹ anh thì cũng đỡ cho em. Cô bảo là bị đau chân anh ạ. Thì mẹ anh cũng với mẹ bảo xe kia cũng tông vào thấy đau đầu gối, đau chân. Qua Hôm đấy chỉ ý là gần đi gần và chắc là cô giật mình, cô mới ngã thôi, vẫn chưa quên đâu anh ạ. Vâng, cũng may là vẫn chưa có chuyện gì xảy ra anh ạ. thì kia thì anh cũng bảo mẹ đi lấy thuốc về bôi em làm đắp vào, thấy mẹ bảo đỡ. Thì anh ở nhà thì cũng gặp người bán gà ấy. Thì anh cũng mua mấy con về anh nuôi, cũng gọi là đến gần Tết thì mình nuôi, đến lúc Tết mình bỏ ăn ấy. Thì anh cũng để luôn bên này. Thế là anh lấy gà sang bên này nuôi rồi này. Không thì cũng có cái chuồng bên này, anh cũng mua mấy con mình nuôi, đến mai đến Tết thì có khách về mổ ăn ấy. Nhưng mà anh bắt sang bên này thì anh bận thì ai chăm cho không, thì anh cứ lấy sang chú trang trại để em chăm cho nhiều nha. Còn để hôm nữa anh lấy sang sau, bây giờ mình cứ để đây trước đấy. Thì nó cũng dễ, anh cứ đi làm về cả tối, mình về tối mình cũng tranh thủ mình bật đi, mình tranh thủ canh nó cũng vẫn ăn thôi. Thì gà mình lấy hơn gan vịt thì bên kia nó phải có nước, mà ở đây nó không có nước ấy. Này, mẹ có khỏe không em? Dạ mẹ em vẫn khỏe anh ạ. Thì em có dẫn mẹ đi chợ theo? Dạ hôm nọ thì em cũng đưa mẹ em lên chợ phiên anh ạ. Vâng, mẹ em thì lần đầu lên chợ phiên thì cũng thích, thấy cái gì thì cũng mua anh ạ. Thì mẹ cũng ở bên nước ngoài mới về, mới sang mình trước thì mình có chợ phiên đâu, mới mấy năm nay mới có chợ phiên thì nó mới đông vui. Trước thì cả lúc cô ở nhà đây chắc thì cũng đã mở chợ phiên. Dạ. Thì mẹ em thấy đồ ở quê mình thì đồ cái gì ăn cũng ngon anh ạ. Đồ quê mình thì toàn là từ vùng tự cấp nên không phun thuốc trừ sâu nọ, đồ mà ăn cũng ngon. Bên nước ngoài thì bên kia họ cái gì họ cũng phun thuốc kích thích trừ sâu các loại. Dạ. Anh được đi làm ở bên đấy thì anh mới hiểu, còn em thì em không biết gì nữa. Thì anh đầu tiên anh sang đấy anh biết đâu, để sau mới đi qua những cánh đồng họ trồng rau này, trồng hoa quả, thấy cái gì cũng phun, cái gì cũng phun thì anh mới biết, còn không thì anh phải biết. Dạ. Từ đợt nọ thì anh cũng nói nhưng mà đợt này em làm sang trang trại thì thấy như có sang đấy hay là bạn thì xung quanh có trang trại gì không? Dạ từ cái đợt đấy thì em cũng không làm chị ấy nữa ạ. Chắc là chị ấy cũng biết sai và sửa lỗi rồi ạ. Anh cũng mong là như biết là sai là sửa, không thì cứ sao mình lấy làm tiền em. Không mong muốn chuyện đấy xảy ra với em. Dạ không có gì đâu anh ạ. Mà anh bảo là nên dọn dẹp nhà cửa thôi, hay để em dọn dẹp nhà cửa cho anh ạ. Rồi cũng ngồi uống nước đã, rồi lúc nữa dọn dẹp, lúc nó xong rồi. Em cũng dậy sớm anh ạ, dậy sớm nhưng mà em thấy cái luống rau ở chỗ nhà em lên tốt thì em cắt đi bán xong thì em sang chỗ trang trại làm.
em phải sớm quá làm tranh thủ nhiều việc này. Mà mẹ em bảo sang nhà bác sớm rồi em không thấy mẹ em ạ. Thì mẹ em hôm nay sang nhà bác chơi. Vâng, mẹ em bảo sang nhà bác chơi. Lấy được nhiều chuối đi bán không em? Dạ, hôm nay em cũng chỉ lấy được một buồng thôi anh, nhưng mà cái buồng đấy nó vừa to vừa dài, nó nặng thì em chỉ vác được một buồng thôi anh ạ. Nếu mà chặt buồng to nặng không bảo anh xuống anh chở ra hộ chở hộ mang đi bán. Có gì đâu anh, thì em cũng vác được mà công việc anh thì bận nữa. Vậy thì em gọi anh xuống thì tranh thủ mình chạy xuống một lúc rồi. Mà hôm nọ thấy cô bảo gọi cho anh thì cũng không thấy liên lạc được. Anh vào trong đồi khu đấy lại không có sóng mà. Vâng, thằng nào em cũng gọi cho anh một cuộc không thấy được. Em cũng nghĩ là anh bận công việc thì không có thời gian để nghe. Trong Nên là đấy em cũng không gọi nữa. trong đấy thì nó lại kiểu nó vào vùng sâu quá, nó không có sóng điện thoại. Anh cũng muốn bảo gọi ra ngoài nhưng mà lại không có sóng nên cũng đành chịu. Vâng. Thế anh gọi em lên đây để dọn dẹp nhà cửa hay là việc gì đây? Anh thì gọi người em dọn lại cái bếp thôi. Vâng. Thế anh ở đây đợi em đi trong bếp cho anh. Hôm nay cũng may sự mình gọi cho ông là ông nghe máy và mình cũng xuống đón được Hồng lên chơi. Lâu lắm rồi mình không gặp Hồng, mình cũng nhớ Hồng lắm. Hồng thì nói chuyện rất thoải mái. Thì mình cũng đang dự tính là bán cái trang trại bên kia để cho Hồng sang bên này, nhất là cũng dọn dẹp nhà cửa, xong là cũng chăm cho mình mấy con gà để mình gặp Hồng nhiều hơn. Mà lại ở Hồng làm trang trại bên kia thì mình cũng bận công việc quá, thì mình lắm lúc về thì gặp, lắm lúc về thì không gặp Hồng. Mình tính bán trang trại mà mình cũng chưa nói cho cô Hồng biết nữa. Mà lúc nào mình bán là mình nói với em Hồng sau. Mình lúc đấy cũng mong rằng mình bán trang trại thì em Hồng sẽ vẫn sang đây lúc mình, để những lúc mình đi làm về thì mình gặp em Hồng ở nhà thì mình sẽ thấy vui hơn. Hay thấy em Hồng thì mình cuộc sống thoải mái và có động lực để làm việc hơn. Rồi thì giờ mình cũng không biết là giúp em ấy dọn dẹp xem cái gì em ấy không dọn được thì mình hộ em ấy dọn. Thì anh ngồi về tấm mặt cao em không gặp tới thì anh ngồi làm. Dạ thôi anh để em không làm được, bận nghỉ đi. Cái này lấy ra ngoài kia để làm cái này. Lấy ra sổ đá ngoài kia. Vâng. Hôm nay thì anh cũng gọi một phần mà anh đã bận mình sửa xem anh em để làm luôn, là bảo anh em vào trong rồi ấy làm dọn một tí ông anh lại đi rồi anh để em đi thôi anh dọn. Có gì đâu anh nếu mà bận thì không làm thì anh cứ bảo em đi làm cho không sao đâu. Thì vất vả giúp anh nhé. Anh em dọn cái. Bận đâu anh, để em cái này em dọn được này. Anh một mình nhưng mà lúc mình dùng xong cái này cái nọ anh cũng vứt lung tung, anh cũng để gọn 11 bát.
như anh lấy vợ thì hộ rộng thì nó gọn gàng hơn. Bây giờ anh phải rủ đi kiếm một cô nào thường mà lấy thôi anh. Anh cứ thì lấy một người vợ như em chịu khó làm. Em thì có làm gì đâu. Tao làm gì vừa làm việc ngoài sau lại còn tranh thủ đi làm việc ở nhà nữa. Anh thấy em này rất giỏi. Em thì cũng bình thường thôi anh ạ. Anh cái này có cả nước nóng luôn hả anh? Rất là tiện anh nhỉ. Tối qua biết thì nó còn nóng. Nóng anh ạ. Còn chỗ em thì mỗi một lần mình muốn rửa bát hay là làm gì anh phải đun nước lên anh ạ. Cái này anh Nóng rất là tiện. nước nóng trên nó có nước nóng. Hoặc chắc là gọi điện. Thế anh có công việc đi hả? Thấy mấy em tôi gọi bảo và xem có ăn đường bia có xem mấy cái thuốc lại không xem đến chở được ấy. Và thuê cả một quốc rồi. Cà phê cầm quốc thì mình sửa lại đường thì ô tô nó mới chở được. Vâng. Nếu mà anh bận thì anh cứ đi, anh quét dọn xong rồi anh cũng đi về luôn thôi anh ạ. Quét dọn xong đi làm cơm ăn bữa cơm lâu lắm anh em mình không được lại với nhau ăn cơm nói chuyện nữa. Để cái khách hàng dừa anh cũng đang bận nữa thì em về cà phê anh cũng về nhà rồi ạ. Ý anh bảo là mua gà ở đâu anh? Anh để cái cạnh này mà. Để em đi xem năm nào anh bận thì em vô trong giúp anh ạ. Đấy, anh hôm nọ cũng mua mấy con gà này anh để đây may cái này lại có chỗ nên anh cũng làm cái chuồng để đây chăn luôn. Cái chỗ này cũng rộng mà anh. Chỗ này cũng rộng mà. Anh mua nhiều nhỉ. Này không có nước thì nuôi được mỗi gà này mà. Nếu mà có nước thì anh lấy cả ngan cả vịt để nuôi thì nó gần nhà nhưng mà lại không có nước. Xong ở đây thì gọi là cũng khu đông dân cư quá, mình nuôi ngan thì nó không có mùi nên người ta họ không nói. Rồi nuôi gà thì nó thâu được. Vâng, thế mà công việc của anh bận như vậy mà anh vẫn lấy được gà nhiều cái này để nuôi nữa. Lấy về thì ông là mình cải thiện bữa ăn, chính lúc nào anh em ở trong đi làm cho mình về ấy, về mình lại mời anh em lại ăn bữa thì anh em có động lực làm việc cho mình ấy. Vâng, như vậy cũng là chu đáo cho anh em là công nhân anh ạ. Trời mà thì mình cũng lâu lâu thì mời anh em ăn một bữa. Thì anh lấy cái loại to to này về mình lúc nào mình cần mổ thì mình có thể mình mổ ăn luôn. Vâng. Xong là mình nuôi cái loại to này nó lại ít bệnh tật hơn bởi vì nó cái sức đề kháng của nó khỏe. Anh xem tay em nào, ôi rồi tay em này dạo này vất vả quá, tay anh này còn trắng hơn này. Nhưng mà em đi làm ấy nhớ đeo đôi găng tay vào, lúc em đi cắt cỏ cho bò ấy cái cỏ nó bị cứa vào tay ấy, em đeo găng tay không thì mùa đông rồi rét thì xong là bị chất sát ấy, nó cũng đau lắm. Vâng. Em đi làm nhớ đeo găng tay nhé. Vâng, thì giờ em cũng quét dọn xong rồi anh ạ, nếu mà anh không bận thì anh cứ đi xử lý công việc của anh đi rồi tối đấy em xin phép em về thôi anh ạ. Có gì anh thông cảm với anh nhé, bây giờ thì công việc trong kia họ lại rất cần anh nên anh cũng phải tranh thủ đi xong là gọi máy cuốc vào luôn, sửa luôn đó. Vâng, anh thì cũng bận mà. Tiếp thì hôm nay gọi em đây cũng làm bữa cơm ăn nhưng mà lại có công việc đột xuất này thì quá, nhưng mà ai làm bây giờ muộn rồi để anh để em về xong anh đi làm luôn. Dạ thôi không cần đâu anh ạ, anh có việc như vậy thì anh cứ đi công việc của anh thì em về bộ cũng được mà một xíu nữa về đến nhà. Thì có gì
Em thông cảm cho anh nhé. Anh không đưa em đi được. Thôi em về luôn đây anh ạ. Thế em về cẩn thận nhé. Vâng. Mà hôm nào em cần được em thì anh cứ gọi em nhé, em lên em làm cho. Ừ. Thì có gì đâu phải ngại đâu. Vâng. Em về.